Chào các con vợ nha, tiếp tục hoàn thành và chạy vận hành máy bảo vỏ mía để gửi về Thái Bình. Anh đã nói rồi mua máy ở đâu thì không biết chứ mua máy bảo vỏ mía, Việt thống là được kiểm tra chạy trước khi lên xe nha. Đội ngũ nhân viên của anh chịu thương chịu khó lắm, điều chỉnh lưỡi bào, dây thun, kiểm tra từng con ốc trước khi vệ sinh xuất hàng. Hàng bên anh đi kèm giấy giao và bảo hành chi tiết các hạng mục của máy nha. Yên tâm bảo đảm nha, anh gửi máy khắp mọi miền Tổ quốc. Bye bye, chúc các con vợ có một ngày đầy năng lượng.